ただいまより、高市総理による内外記者会見を行います。冒頭、高市総理の発言があり、その後、質疑応答を行います。Xin chào quý vị, tôi xin phát biểu nhân dịp kết thúc chuỗi hội nghị thượng đỉnh tại Hàn Quốc. Hôm nay là ngày thứ 12, kể từ khi tôi nhậm chức Thủ tướng Nhật Bản. Từ tuần trước đến nay, tôi đã tham dự chuỗi hội nghị ASEAN tại Malaysia, đón tiếp Tổng thống Mỹ Donald Trump thăm Nhật Bản, và nay là hội nghị thượng đỉnh APEC. Đây là một tuần lễ ngoại giao vô cùng dày đặc và ý nghĩa. Trong chuỗi hoạt động này, chúng tôi đã thúc đẩy sáng kiến Ấn Độ Dương-Thái Bình, Dương tự do và rộng mở, đồng thời phát triển sáng kiến cho phù hợp với thời đại, cũng như nâng tầm quan hệ đồng minh Nhật-Mỹ. Thông qua các cuộc đối thoại thẳng thắn, chúng tôi đã xây dựng được niềm tin và sự hợp tác với các quốc gia chủ chốt trong khu vực. Tôi có thể nói rằng, kể từ khi nhậm chức, những định hướng mà tôi đề ra đã bắt đầu được chuyển thành hành động thực tế. Chúng tôi đang từng bước lấy lại vị thế của nền ngoại giao Nhật Bản, tỏa sáng giữa trung tâm thế giới. Nhiều nguyên thủ quốc gia, trong đó có Tổng thống Trump, đã nồng nhiệt chúc mừng và đón tiếp tôi, qua đó hình thành nền mối quan hệ tin cậy cá nhân, nền tảng cho quan hệ song phương trong tương lai. Tại hội nghị APEC, tôi đã cùng các nhà lãnh đạo thảo luận sôi nổi về chủ đề xây dựng tương lai bền vững và vấn đề ưu tiên là thể hiện sự tin tưởng kết nối. Tăng trưởng bền vững và thịnh vượng ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương là điều cần thiết để Nhật Bản xây dựng một nền kinh tế vững mạnh. Tại cuộc họp, tôi đặc biệt nhấn mạnh tầm quan trọng của trật tự kinh tế tự do, công bằng, dựa trên luật lệ, cũng như cần duy trì và nâng cao tiêu chuẩn của Hiệp định Đối tác Toàn diện và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương, đồng thời giải quyết những thử thách cấp bách của WTO. Tôi cũng bày tỏ quyết tâm đẩy mạnh đầu tư chiến lược vào các lĩnh vực như AI, kỹ thuật số và hạ tầng năng lượng, thông qua hợp tác công tư nhằm đóng góp cho sự phát triển của khu vực và giải quyết các vấn đề xã hội. Bản tuyên bố chung APEC lần này đã ghi nhận nhiều nội dung quan trọng mà Nhật Bản coi trọng. Tôi cho rằng điều đó phản ánh sự đồng thuận của nhiều quốc gia với quan điểm của Nhật Bản. Đặc biệt, Nhật Bản sẽ đảm nhiệm vai trò Chủ tịch APEC năm 2031, và chúng tôi sẽ bắt đầu công tác chuẩn bị chú đáo ngay từ bây giờ. Nhân dịp APEC, tôi cũng đã hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Hàn Quốc Lee Jae-myung. Với Chủ tịch Tập, chúng tôi đã nhất trí hướng tới mối quan hệ mang tính xây dựng và ổn định, thúc đẩy hợp tác chiến lược toàn diện. Tôi đã nhấn mạnh rằng chính vì tồn tại những khác biệt, nên hai bên cần duy trì đối thoại trực tiếp và thẳng thắn giữa lãnh đạo cấp cao. Với Tổng thống Lee Jae-myung, hai bên thống nhất rằng Nhật Hàn Mỹ cần tăng cường hợp tác chiến lược và sẽ tiếp tục duy trì cơ chế ngoại giao con thoi để trao đổi chặt chẽ giữa hai chính phủ. Hôm nay, tôi cũng có cuộc gặp với Thủ tướng Canada Mark Carney, nhất trí tăng cường hợp tác hướng tới mục tiêu Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở FOIP, đồng thời trao đổi thẳng thắn về các vấn đề quốc tế hiện nay. Vì vậy, chúng tôi đã đồng thời trung hợp tăng cường hợp tác chặt chẽ giữa hai chính phủ. Hôm nay, tôi cũng có cuộc gặp với Thủ tướng Mark Carney, nhất trí tăng cường hợp tác chặt chẽ giữa hai chính phủ. Năm tới đánh dấu 10 năm kể từ khi cố Thủ tướng Abe Shinzo đề xuất sáng kiến FOIP. Tuy nhiên, trật tự quốc tế tự do và ổn định mà chúng ta từng quen thuộc đang bị lung lay nghiêm trọng, và chính sách ngoại giao an ninh mạnh mẽ chưa bao giờ cần thiết như hiện nay. Hôm nay, chúng tôi cũng có cuộc gặp với Thủ tướng Trump, và chúng tôi cũng có thể tiến hành một ngoại giao rất quan trọng ở nước này. Chủ yếu hoạt động từ ASEAN đón tiếp Tổng thống Trump cho tới APEC lần này là bước khởi đầu của tiến trình khôi phục vị thế ngoại giao Nhật Bản. Chúng tôi sẽ tiếp tục củng cố liên minh Nhật-Mỹ, thắt chặt hợp tác với các đối tác FOIP và xây dựng lòng tin với các quốc gia chủ chốt trong khu vực. Tôi xin kết thúc phần phát biểu mở đầu tại đây. Xin mời câu hỏi đầu tiên từ báo chí Nhật Bản. Tôi đến từ Asahi TV. Thưa Thủ tướng, đây là lần đầu tiên bà tham dự APEC. Bà đánh giá thế nào về kết quả đạt được? Và trong tuần qua, với các sự kiện như chuyến thăm của lãnh đạo Mỹ, Hội nghị Nhật-Hàn, Hội nghị Nhật-Trung, bà nhìn nhận thế nào về tuần lễ ngoại giao đầu tiên của mình?
Ngoài ra, xin Thủ tướng cho biết bà hình dung ngoại giao Takaichi sẽ mang phong cách như thế nào? Tuần lễ ngoại giao này kết thúc bằng hội nghị APEC, nơi Nhật Bản đã thể hiện mạnh mẽ cam kết đóng góp cho phát triển và thịnh vượng của khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Việc Nhật Bản được chọn đăng cai APEC 2031 cũng là một thành quả lớn. Tôi đã có nhiều cuộc gặp gỡ có ý nghĩa với các nhà lãnh đạo khu vực, trong đó có đối thoại thẳng thắn với các nước láng giềng quan trọng là Trung Quốc và Hàn Quốc. Đây là nền tảng quan trọng để thúc đẩy ngoại giao cấp cao sau này. Nhìn lại tuần qua, tôi có thể khẳng định rằng chúng tôi sẽ tăng cường hợp tác với Hoa Kỳ và các nước khác tại các hội nghị thượng đỉnh liên quan đến châu Á, vốn là nền tảng trong chính sách đối ngoại của Nhật Bản. Hơn nữa, bài phát biểu mới đây của Tổng thống Donald Trump cũng khẳng định rất rõ ràng rằng chúng tôi sẽ cùng nhau tạo nên một chương mới trong lịch sử Liên minh Nhật-Mỹ. Nhìn chung, trong suốt chuỗi sự kiện ngoại giao này, tôi đã có những cuộc thảo luận rất thẳng thắn và trực tiếp với các nhà lãnh đạo đồng minh và các nước láng giềng trong khu vực, đồng thời xây dựng các mối quan hệ cá nhân. Tôi tin rằng tôi đã đạt được những tiến bộ vững chắc, có lẽ được mô tả như một bước tiến hướng tới việc mở ra nền tảng cho ngoại giao Nhật Bản. Mục tiêu của tôi là đưa Nhật Bản trở thành một thế lực ngoại giao tự hào, đứng vững ở trung tâm thế giới. Tuy nhiên, như tôi đã đề cập trước đó, những nỗ lực để giành lại vị thế của Nhật Bản chỉ mới bắt đầu. Nhưng tôi tin rằng chúng tôi đã có một khởi đầu vững chắc. Do đó, dựa trên nền tảng này, chúng tôi sẽ nỗ lực củng cố Liên minh Nhật-Mỹ, hợp tác với nhiều đối tác để hiện thực hóa FOIP và tăng cường mối quan hệ tin cậy với các đối tác chủ chốt trong khu vực. Đó là ấn tượng của tôi. Về điểm khác biệt so với trước đây, tôi không chắc, nhưng tôi cảm thấy khoảng cách đã dần thu hẹp và các cuộc trò chuyện trở nên thẳng thắn hơn. Đó là ấn tượng của tôi. Tôi là phóng viên Reuters. Thưa Thủ tướng, bà từng nói rằng nếu thỏa thuận đầu tư 550 tỷ đô la của Nhật và Hoa Kỳ bị xem là bất lợi cho lợi ích quốc gia, thì bà có thể yêu cầu đàm phán lại. So với thỏa thuận Mỹ-Hàn, trong đó Hàn Quốc được hưởng nhiều điều kiện thuận lợi hơn, bà có cho rằng thỏa thuận Nhật-Mỹ hiện nay là công bằng? Nếu có bất kỳ điểm nào chưa phù hợp, bà có đề xuất sửa đổi với chính phủ Hoa Kỳ. Nếu thỏa thuận Mỹ-Hàn là công bằng và không phù hợp, bà có thể yêu cầu đàm phán lại. Tôi xin tránh bình luận về nội dung hoặc đánh giá thỏa thuận giữa Mỹ và Hàn Quốc, vì đó là vấn đề song phương của hai nước. Theo hiểu biết của tôi, thỏa thuận này vẫn chưa được công bố đầy đủ, nên tôi không nghĩ tất cả mọi người đều đã nắm rõ nội dung chính xác. Mỗi quốc gia có hoàn cảnh khác nhau, nên không thể so sánh trực tiếp. Đối với Nhật Mỹ, dù có thay đổi ở vị trí thủ tướng, cam kết giữa hai chính phủ vẫn cần được tôn trọng. Điều quan trọng là thỏa thuận này phải góp phần thúc đẩy lợi ích chung, củng cố an ninh kinh tế và phát triển bền vững của Nhật Bản. Thưa Thủ tướng, khi bà trở về nước, Quốc hội Nhật Bản sẽ nhóm họp. Bà sẽ xử lý vấn đề lạm phát thế nào trong bối cảnh chính phủ liên minh không? Về đối sách chống lạm phát ngày 21 tháng 10, tôi đã chỉ đạo Bộ trưởng phụ trách Kinh tế Tài chính cùng đảng cầm quyền xây dựng gói biện pháp cụ thể, bao gồm hỗ trợ giá cả và kích thích kinh tế. Về việc giảm số ghế nghị sĩ, Đảng Dân Chủ Tự Do và Đảng Duy Tân Nhật Bản đã nhất trí giảm 10% số ghế Hạ viện vào kỳ họp đặc biệt của năm Riwa thứ Bảy là năm 2025. Đây là vấn đề thuộc thẩm quyền Quốc hội, nên tôi với tư cách Thủ tướng không bình luận sâu về quy trình. Tuy nhiên, với tư cách Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự Do, tôi cho rằng cần đối thoại rộng rãi và chân thành với các đảng phái khác. Còn về thăm dò dân ý hoặc giải tán Hạ viện, hiện tại tôi không nghĩ đến việc đó. Khi mọi người kỳ vọng cao vào tôi, thì tôi tin rằng điều quan trọng là phải thực hiện đúng các chính sách mà tôi đã cam kết, bao gồm các biện pháp kinh tế. Do đó, tôi không còn thời gian để nghĩ đến việc giải tán Quốc hội. Do thời gian có hạn, chúng tôi xin nhận câu hỏi cuối cùng từ báo chí nước ngoài. Cảm ơn. Thưa Thủ tướng,
Bà xuất thân từ thành phố Nara, nơi có mối liên hệ truyền thống với thành phố Gyeongju của Hàn Quốc. Trong bối cảnh giao lưu chính trị có phần giảm sút, liệu chính phủ Nhật Bản có kế hoạch thúc đẩy quan hệ hợp tác hoặc kết nghĩa giữa hai thành phố này không? Giao lưu nhân dân giữa hai nước là yếu tố then chốt để phát triển ổn định quan hệ Nhật-Hàn. Trong những năm gần đây, bất kể vùng miền hay thế hệ, các hoạt động giao lưu đã đóng góp lớn cho mối quan hệ tích cực hiện nay. Như quý vị nói, Nara, quê hương tôi và thành phố Gyeongju từng có quan hệ kết nghĩa, thường xuyên tổ chức giao lưu văn hóa, thể thao. Dù vài năm gần đây, hoạt động này giảm sút do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhưng chúng tôi tin rằng các chính quyền địa phương vẫn có thể hợp tác trong những lĩnh vực như giải quyết vấn đề dân số, phát triển khu vực và trao đổi kinh nghiệm. Chính phủ Nhật Bản sẽ tiếp tục tôn trọng và khuyến khích giao lưu giữa người dân hai nước hướng tới quan hệ Nhật-Hàn, mang tầm nhìn tương lai và ổn định. Xin cảm ơn ngày hôm nay. Tôi đã có hội nghị thượng đỉnh đầu tiên với Chủ tịch Tập Cận Bình, và chúng tôi đã có một cuộc thảo luận rất sâu sắc và ý nghĩa. Trước hết, hai bên đã tái khẳng định định hướng cơ bản là xây dựng mối quan hệ chiến lược cùng có lợi, đồng thời thiết lập một quan hệ đối tác mang tính xây dựng và ổn định giữa Nhật Bản và Trung Quốc. Tôi đã bày tỏ quan ngại về các vấn đề như hoạt động của Trung Quốc ở Biển Hoa Đông, bao gồm xung quanh quần đảo Senkaku, cũng như việc Trung Quốc kiểm soát xuất khẩu đất hiếm và việc giam giữ công dân Nhật Bản. Tôi cũng đã nhấn mạnh sự cần thiết phải đảm bảo an toàn cho công dân Nhật đang sinh sống tại Trung Quốc. Tôi cũng đã nêu lên mối quan ngại nghiêm trọng về các hoạt động ở Biển Đông, cũng như tình hình nhân quyền tại Hồng Kông và người Duy Ngô Nhĩ ở khu vực Tân Cương. Ngoài ra, hai bên cũng đã trao đổi quan điểm về vấn đề Triều Tiên, bao gồm cả vụ bắt cóc công dân Nhật. Tôi cũng đã đề nghị Trung Quốc nối lại việc nhập khẩu thịt bò và hải sản Nhật Bản, đồng thời gỡ bỏ các hạn chế đối với những sản phẩm từ 10 tỉnh của Nhật Bản. Chủ thượng tập có đưa ra một số phát biểu liên quan đến Đài Loan, và tôi đã nói rõ việc duy trì mối quan hệ tốt đẹp giữa Trung Quốc và Đài Loan là vô cùng quan trọng đối với sự ổn định và an ninh của khu vực. Cảm ơn. それでは以上をもちまして高市総理の内外記者会見を終了いたします。プレスの皆様は高市総理が退出いたしますので、そのまましばらくお待ちください。お疲れ様でした。